Cặp này là cặp IDT nha, IDT trước nha. Cặp này là WH một viền đua. Anh em cần thì Zalo nha, Zalo mình gửi cái đời và đây có cặp Mỹ Infinity, cặp lại ngon này nha. Cặp này là Calip, cặp này đẹp. Bèo đây. Cặp này mất hiệu này là của Đức. Cặp này là Bana nha. Lê Phú Ken. Cặp này cũng mất hiệu luôn. Ba đường tiếng. Cặp này mất hiệu luôn nha. Cặp này bán 20. Cặp này đeo vóc nha. Cặp này cũng phải làm viền, một viền hết rồi. Cặp này của Đức. Nhìn nhìn cái đây ba. Ngã này, lê. Rồi, ok nha. Để lô số này nha.